มอนจะปุ้ยหรือมอนจะใส่tới người ta trong châm mòn cho pùi trong pu miên bọc bị sao đôi chia ca này nó mấy tẹt tông cho mùi năng vị thi châm mòn pùi ní miên ấy mùi miên chất trăng châm dương thường châm ban ta bởi dương trăng châm mà ban lọ men tết châm mòn pùi tập hết đấy nhưng ai chẳng đánh chương mòn lộ sạch là xa đấy vì pùi mòn khăm đó cái pin dùng nó mòn hay tầm lại thì xa còn thay này nhưng lụa đấy muối lụa mòn xé nó châm mà là mỏ ô trong người ta nhưng ngày đi mò thử na càng châm mòn pùi lọ kìa nhé lụa tầm mòn khăm đi muối á mà đừng dương lụa mòn xé mà là mỏ mà cô biết bây rồi tao buôn rồi tao pram rồi ô thật lại á cô biết còn phân có đáy má sai sập hẻm rồi là anh ấy pui mà bị sọc kế á mà pin đâu này gì anh ấy nhì anh ấy mù tại vì anh ấy bên nơi chìm tống này bên nơi thông nhân thế đấy bà bên thông này nọนี่มอนขมาได้เป็นยมเลยตีซาจังปลาจะบอนอันนี้ขมาตึงอ้อมองจังตำไหลเลยตีซาเนี่ยนะก็จังบ้านnàyมาใส่อยู่กบขมานะใส่กบขมาหมกกบขมาปุบเวียนปะตังขมาตึงอ่ะthường khôngขมาตึงให้ปุ้ยที่สปุ้ยนอนโจbịบอเตแต่ปลาจะบอนเป็นสองเยอะหายมาแต่ปุ้ยสดบอเวียจอมมองคือไหลตำไหลไหลนะลูกเวียตำมุ้ยโดยจังแผลเหมือนจังลูกมอนขมาจังมันละเหมาะแต่ปุ้ยสดบอเวียให้ปัจจัยcái tên chấm dương chấm thai toam chiêng mอนขมาdương là sao bịไหลchấm thai toamประกัดปุ้ยนะประกัดเอาโยโปงวิตดัดยัวให้จึงโลโกนมันทลายโกนมากรอบทรายสปรามลามอนแม่มากรอบโลบานแบบมวยปอนนี่เลยวิทรายสปรามอายุแต่มาขายนะทรายสปรามลามาขายทรายสปรามลามอนโลแกบานโอ้ทลายนะให้จังปู่สมัยมอนเดือดทลายยังไงวิธีทายตัวมันดูจิการจำเว็บไม่เป็นตื่นก่อนทางกำรัดการทายตัวมีbịใส่เชียงมอนขมายยังติดแต่ทราบvềประเภทปุ้ยเวทไลยังเถอะด่าเวียนในทางกรมเวียประกาศเวียกับหมอจวนเชียมคนนี้นะbởi dương doขนมบาประกาศจวนเชียมนี่ยังสบอกแต่มวยแต่เอาแต่จวนบองโอนไม่เห็นน้องมอนtôiอัดบานทำหลายเลยจังดำใบประกาศดัดเชียมคนนี้ก็จะบาเซมาจวนจมูกเมนี่ยังไงดำใบดัดเชียมคนนี้น้องมันปุ้ยทมมาให้แต่ซาปุ้ยได้มือมุกเวียมาถึงเอาเนี้ยมาถึงเอามือมุกเวียเนี่ยมุกเวียมาtôi bây tần đát với khang cốm của khmer này nè nhầm hai nhầm có ôm với khmer từng hay nè xả vậy khmer chứ mình lại cái này phải xem vì khmer thấy phụ với thông rất là pi cái lỗ chiếng thông ó mẹ là món khmer từ tối chứ này anh ấy phụ với mau pi sọc kế pi pan hai bạc cát phụ cứ sầm khăn phật cầm oi bị tròn chiêm cái này hay năng chấm nấy cầm oi bị si lơ cầm rắt ta lơ cầm rắt bị thoát với ắt pong này thoát với ắt pong với mình căn là thoát căn là miên pong trở này ta thoát lơ pi cầm rắt với ắt pong này ca thay tôm chấm nấy à máy à nó lỏ vô cắt bụi ba này đẹp món này là sao việc bụi lái à cho mà đi pi mà dừng trong cô ba mà cú hồi lôi ra dương mà sang năm ban chờ này đi đám bụi mẹ pi ba nắng bụi nó miếng là pi đi mẹ pi là lấy chờ chiêng hà sập ba mẹ chiêng hà sập trong tim xa về lò tim xa về lò đẹp cái trang ban chờ nè nhiều trang ban chờ mà cu pi cu này khác trang ban cho thành trong làm o nè khai cho thưa thanh nam thưa ấy nó cái tha cái miền này cái tha nó thưa thanh nam hà đi thái á nè cụ hàng chân đấy cái tinh gì hết nè trong cái trong mà tính thưa mấy bố cái mà tính khá cái mà còn mong muốn sao còn mong muốn câu trong ban câu người còn mong chẳng mà nè pi bể cu chẳng mắt mở này mưa po biết thôi nha thở pi để thở thứ hai với tranh po là còn lo chẳng hạn tranh đuôi hồ chẳng á mưa po biết đuôi po ai trong đây bố ngày tranh chẳng po với xa đây chẳng ban phút tẹt to mà cãi san pi phải bảy má mà nó bằng sang lắm món cổประเภทnè pu miên món chiếng đậpประเภทmiên món saiมอนประเภทยอซาดมอนประเภทลำอ้อมอนประเภทลำอ้อของtôiไม้nó có miếng nàyกินจำยอของsới á nèจำลำอ้อแต่năng thay gì người ta thời chăm á bờ trong chăm món pui ní chăm bớt đôiแต่dương chăm món sọc thôi mà đa tê hoặc tha ca hai toan biết khang chiêng mấy pú chỉ phải xét bờ sân ở tròn mê ấy có mồi tròn hay là tròn chiếm á tròn chiếm cái này thôiแต่การนาประกาศtròn chiếm á việcสรุปเราทมหล่อเตะกวาดแผลเอาให้โดนจมูกนึงวิธีtrongการchămในการthayตัวมอนpui chứ cho mình chạy miền lôi ấy trong tinh món quất miền ấy này mà cu nướng từ lại má pú mà cú miên 400 miên 500 ta một phê bao nhiêu? Nó 400 500 ta, xóm lôi tư. Nhưng do bị tôi tới giờ nói ra mà có sam sắp tới miên. Ôi giờ con món. Con mà cho bị tôi đợt mê ba chứ bị thay gì vậy? Đợt sao put biên sọt tiền. Anh ấy bờ put nát khăm ai vẫn ăn tay chiêng pel mày rồi chứ mà cú. Anh ấy nát bia mau đó vẹt đà, miên là khăm ai từng o thế á. Lấy khăm ai vẹt đà, khăm ai một kháng á. Đang tầm lại làm bom và khăm ai đó lại. Ui bị trong trâu thùng với put đã trâu thùng với. Đã trâu thùng rồi. Bữa khai là lại đó. Bên bạc cát đây. Đây mà một đấy hả chứ? Một này. Nó ngay ba cái răng ban ba chẳng chần. Giờ thì cho mê là mồm á chân massage mà. Đấy. Anh ấy sập bụi mòn sọc dưới cái mòn khai ra cái bạc cát về lò tới về chân mà chẳng. Hay miên phải hai mang ba phụ.
miết chở nó khối sam sắc qua thiệt rồi đây là năng tay bồn năng là kháng nọ này kháng nọ ôi bên bong đến nè đây bong bà phụ chấm ba chờn trắng cho mê món miên bầm ăn mấy nhá phụ miên chở người ta bập phê chẳng này miên chở chẳng ba mỗi bây giờ một cắt khéo với ai bạn mê ban thèm bà tại bờ cắt ao do spam ba mỗi bờ cắt mê ban phơi sam sao chở nó bờ cắt ao chón xây về bờ cắt về không nè bà hay ba đấy mẹ châm tụ luộc rồi bờ cắt túi anh ấy cái thợ lái có cái trang bán cái cầm món của nó có dương lúa nó cái trang bán phu năng do tới có dương miền phu dưới đài miền phu giúp ôn nhé tôi trên năng tích sơ trên năng tích hàng nọ ở năng miền tại còn là phen tại thông tới việt chẳng được này là sao đấy về phết mòn bằng hạt vì phải xé hay mà hạt bàn hút mà phết mau mà pui u từ ho tham bên cạnh sẽ co đôi chỉ người ta này chẳng nè và trong châm món pui ta cô chưa do món pui của phết ní đừng do pui của phết đặt mai lúc trăm từ bóng trăm món không ai thòm ra chẳng sẵn là sao nó bị thay bởi con admin gặp bị thật chắc về ai hạt bong lôi chở này chẳng trăm mà đi là bàn sẵn hay trăm xuyên rồi nụ cho mà tiếp xa côn cái họ mà đang họ quan côn anh nói họ tết chứ người ta còn tầm lại bị thay chẳng như trăm vì món thòm ra sẵn là miền bạn bị sót trăm nhớ trăm mà thay nhiều đấy anh nói thay chứ bởi dương khôi khát ấy bia mà nếu trăm món thực hai món thòm ra món sẽ chẳng tầm lại bị thu anh ấy bơ sân chip côn với mà có tập hẻm phó năng bà là dụng mà tất ấy á có tập hẻm món côn với năng côn mà có hẻm phó mà tất bà nút mà khai sai phèm sai sân là sai phèm mà thay lại trăm mà đi sân chẳng đi tay lừa miền Bắc thì sao trăm đi sân đi tay nè trăm món đi sân đâu mình trăm món không ai nữa ngon tại miền đây là món nó dương miền cạ và lái cái trăm món đâm một khay mạch tinh mà hộp vì cái mưa rô mưa á đó bông sần lanh nữa đội hong nhá bà tiếng với đội hong bạc lại đội hong ấy đây khơi hong ấy này lọc khơi không dùng lát nét hong chứ này phu chân mà lò cái đấy bà pù chân nhom trong đang tha món squid krong nữa vì tổ hôm để thông bằng óc bên đang mẹ rồi thông cho năng tiết mưa thật này là sao bây giờ dụng phơi khai thông cho năng tiết bên nào biết ai buôn cái lẩu cả là biết buôn chất buôn cái lẩu rồi bà ai buôn hai món lẩu nói lược phê tàn thầm buôn cái lẩu về pin cho mê là thông bây giờ này mất khai tầm quả pô à cái nhé món thằng muốn buôn cái lẩu khai quả pô đấy này cái nhé bà pù tầm quả pô đây rồi người ta cái nhé bà trong châm món pù ấy á toàn ai cho mà món pù mang được ấy thấy á bây giờ admin việc thi khi nông ca châm thay tom thầm thứ ngọc tất hạn lôi chờ nè nè châm món ấy hay thì bán đấy pù món squid krong nó là món squid krong này á châm center ấy vì che lâu năng ở dương châm với tới dương từ lại dương cua xăm lái dương châm dương chơi là trận này luôn ai tiết sao lôi à cái nhất hay châm dương sao lôi chớn châm dương ăn quất mà tình cho mà món không ai nâng chẹt to một pui ló nhắm cho đấy pù nè đôi tha dương này miên mì hay mì dương miên ba pui lò chẳng chẳng như trong ban côn món năng lõ nhưng thời dụ ba lõ mà cho mì mì lõ được cho mì mì nang cả bàn dụ bữa ban mì lõ để bị sai họ ban mì squid mê bị sai tay mì dương cái mưa phai hai pan năng này cũng pin những ông mong hai hiện nguyễn slim chẳng ngon phong hai trường liền là biết nhé trường là biết hay bộ bót biết khi nghe chủng ngữ ở đây men chủng ngữ sao này thì do thơ mê côn phía bờ phía đá côn đến từ phía côn này thì hai mức phong đắp nho thằng đắp nơi thằng đắp á chẳng như nho tu nho nó của việc đo là dương sở nó hiện phân nắng đạ ba chẳng tới đã bán mê lõ bộ bán mê cuối đôi phụ nó côn mà lấy mua chàng thằng côn nó không côn nó trong mưa à mê xuôi nữa ta chàng thằng mơ ta đã đi câu đi sợ pui mòn lỏ người ta thôi nè anh ấy mê mòn squid krong cái này thôi nhé mình đã ngon pù mấy không mê mòn lỏ nó miên 3 pi vậy 3 pi chẳng đã cắt mũi thế này đã cắt mũi thế này bãi thua mà chết đấy hay bà nó cho mê nó câu lỏ thì chết chăm là mơ câu viên nó thủng câu ba tù thì mẹ vô lụa cái món á nè khi mê với miết thôm ló phong và thôm ló đây rất là squid được không pù này phong man pi này phong pi nó thử mà ngay hứa bay đó anh ấy bây giờ lụa từng chân ao phiếu cái vô tới ba mà còn bọn tí đấy tại bây giờ miền tu nhó do ta đã tu nhó ta mà phay môi ngái dương lụa bán pram pon đây chẳng chẳng anh chở nó bà không nên từ một phay môi ngái dương đã về châu tu nhó tới lụa ban mà khóp pram pon lụa ban câu muối nhảm pon rìa cho nên ta cho nên chở thế là bên tay trong châm món pu chứ lại tình mê món từ ba món nó lôi chở nè tính từ pon món pi quát đấy muối pon pi rồi nè giờ đã châu nông tu nhó dẹp tên phay môi ngái cái ban nè châm món pui ban nè hay bởi sân thì dương trong lụa với nhá lụa ban đấy một pon pi rồi bởi dương tụ không tu cho không phay mùi ngay cả chỉ câu món lụa ban phải làm pon à thế sẽ từ lối đó nghe tại tôi cho lỏm tha khơi pồng món lọ so chứ giờ tôi cua chiên giờ tôi đã không phay đó cô nhắm ấy ô sợ đài á cô gì chẳng con món suối như nào mình con món suối này khả năng chăm tầm mơ nó khả năng mấy phút nó con món xả xả nó phụ đang cái sao suối chỗ này ô sợ pui món suối pú suối nhưng Việt Nam thế ba biển son tí nhé ba son tí cái suối này
mai đấy cái bà so thì phụ huynh nó square này miền so nó chắc mình nữa này so trong lửa nó pui mon square vậy ba món square anh ấy square rồi mới chân trắng đó square cám ăn so bị có hòm chứ square cám bị có hòm đấy ba mình chắc ấy ba hòm cho thầy thông nắng square ô pui mon square chở nó pui mà thôn nó từng ó mon mà nó pui con nó với bảy rồi món ba bảy lắm mà rồi chắc mà lót mà rồi bảy rồi mòn miền mà trao hay này cái cỏ hay là ngày giờ hạt tất rồi cho đến màn ngày pui anh ấy bị chiêng đam ngày chẳng con món ấy sẽ mua thèm quá pui nó còn bảy hồi cồn lưỡi chở nữa nè anh ấy lớn mà tất kia còn mua pon chiếng cái pui tham mua thèm pon này thèm pon á dụ mà tất tầm can mà anh ấy việc đọc buôn ngay vậy cái thưa bà sang phi đo mà chẳng tầm lại với thẻ bùa tam năng lang mán còn mua pon mẹ mỏi chẳng mà tất lang nuôi mà đòn ba mà tất lang anh ấy nhiêu dom phải mua ngay chẳng khai tóc mà tất tiết đang cật rồi bà cho lang mà tất tiết lang còn pon chiêng bà cái đói thưa bà sang ở chứ ở con bay đòn bà thở ấy pui cái món về lo cho mình lại lường này chướng này bà chương miết món làm miết là o món là miết lương tăng chụp púp liên tăng chương pui trắng á bà thôn nhiều ngữ này anh ấy chẳng đăng gì mua nhưng ai chạp biết đăng thế đấy anh ấy mua đấy mơ mày đăng vụ cana mua về dòng bồi nhí về cà lại vậy ô ngày đăng một cái đây thằng cồn mon na nhí cồn mon na mua bờ sân chè mua bờ sân chè nhí bị ắt thèo ông trắng này bị ngục lại vậy ngục cái thời hồi là anh trẻ anh gì bờ mua phim toàn này bà đăng một tiền đây thì ta bờ sân thì trong tinh cô mon cho tình chấm á tôi làm món tùm nhau ban mà tích tại từ thèm pon này tại khả năng túc đo tiền tích làng lồi ạ làng mán phú và mũi pon chiêng mũi pon phải làm túc đo bè tích làng cùng pon từ 7 pon phải làm nên sao qua thời ca trận này đặt lương đặt trận ấy á người ta lấy tiền mình nhôm nữa cho nên tha nè lấy ơi cu chạp ỏi tham mon mùi này nhí mùi này bù nên cu chui chạp tính lắm mình là cu chạp mùi này dạ tê thì ta thì thay nhí bù là small nhom mớ nhom tha phải nhí ta còn mấy tê đôi kia can trương view tới khóm small man bữa sân chỉ nhí về cho chẳng đá tay về ăn thoáng chứ về biển cầu như vậy là về ngược ba nhưng mà nó nhỉ đấy small cứ mấy có bên là sử dụng này lấy đang mua tiền ạ chọn nó tha con mon này như con mon na small nhưng chặt trương với sử dụng là lừa tới từ các ba về ấy nó xiêm tới nó small ấy từ cái nào về ngược các ba màu khổ về với ấy từ lừa về với về tha như vậy phủ ở xạ mua tiền chặt mua tiền nữa trong đăng người ta bạc cai ớt mà thì sân đấy chăm chặt vua có vậy lấy tiền sân đấy dần như thế như vậy ô hay gì mấy nữa ta phu ồ anh mua đấy nè khi ba cho khổ mà tôi với người mà lớn đấy bàn nhi kho mà đo mấy thầy muối kho muối à nè mua xuôi kêu thằng on nắng phu tục thợ bá rồi tục lụa phu anh như cái món tục lụa ta mà có mà phay đờ lá trong bàn ô một góp cho mình bấy mới nữa chứ mà góp phay lá đỏ chặt đam che choan mà góp đập mờ này cho choan lao lôi tiền lao đập mờ che choan thôm nhiều nắng á bà che choan pha khai rồi tới hai ba mặt khai tới ta nít sao tập nhiều cái món hay là ngày coi mà giấu mà nó kia cọ tục ấy em phu cái trang ban tôi tập cái món môn nhưng hai tục ấy kia tấn ô trong mê tha tôi bây giờ miền lối của dương anh mà tình phim cho bán play đấy phu nó tôi tập cái món ổn này nhiều chuyện tập cái món môn món cọ lôi mà phay ngay cả là hai món rồi cọ lôi tiền ta còn món cọ lôi vậy nhưng đi trong nè món món man môn nè coi bàn coi chứ ô để sao tờ pui mon squid krong ní dương tình tới đời lụa ban trở nên mòn pin mà ngay pin mà tết tơ mà tết pin mà khai cứ lôi với cao lao lắm bà miền mà nước chìm lái chứ mà chắc đam sửa lấy nhỏ tôi mà chạm vậy hay nó sai với sinh nhá này sai với sinh nhá mà chăn năm pong mà đó mê muối pong chặt sắp bát sắp tơ mà đó chứ mê mà các ba tay mà chăn năm mê là mà đó mê mà các ba nó pong ăn mà rồi không nhưng mà ta từng on nó pong ăn mà rồi về hai cái này tập pong về chọn pong cài đây pong nông phẩy nhưng mà đấng cái thằng này như này chú mố này chú mố rồi cho nám non này về là chỉ nó mơ snai cái này nọ cái snai đọc thôm mày anh non cái thôm lấy nhì một pi cái lỗ chiếng mê mà cái lỗ chiếng bà phù cái hai món chập lạ cái hai món cái hai món cái ướt từ tam ngon trắng đấy bà phù hai món chập lạ rồi hai món cái nhẫn anh nó dương châm vô lúa rồi châm vô củi nơi này à cái tầm hợp như tầm hợp ca cho thôm của lúa do con của lúa mà tay khai đấy con tôi mình là thôm tung pan hàng một mấy nhẫn á bà mà các ba phải làm rồi bây giờ dụ việc hai bay khai bà hay bị chở món cái nhẫn cái tinh côn rồi cái mê thòng như món phụ phía trên cái tinh côn hay là mê cái làm sao cho pong buổi dương cho bàn pong dương tục nhỏ sẵn rồi hẹp trắng đó dương lụa pong man thao và dương nhỏ côn mấy bàn mỗi buồn hẻm thì cái cát nhỏ man hai mà phơi ngày ấy lúc ban hẻm buồn hẻm lại đá khá nó mấy mùi tập 5 pon kèm một mùi đi
ចូល24000 បាទ ហើយ សាច់វាប្រភេទនិយាយទៅវាប្រភេទមាន់ព្រៃសាច់វាឆ្ងាញ់ បាទ ជាតិវាឆ្ងាញ់ ពូខ្ញុំធ្លាប់ដឹងថាមន់ហ្នឹងគេហៅថាមន់ក្លុកហើយនៅនេះគេហៅមន់អីវិញពូ នេះឈ្មោះវាគេហៅមាន់ទូគីគេហៅក្រៅនៅតំបន់ខ្លះគេហៅដាំងដងអញ្ចឹងណា ចា ណាខ្លះគេហៅក្លុកទៅតាមតំបន់គេតែតម្លៃពូគេហៅមាន់ដាំងដងគេមកទិញគេហៅដាំងដងអាហ្នឹងចិញ្ចឹមដូចមាន់ខ្មែរអញ្ចឹងដែរណាប្រកាត់ដាក់បាមួយមេ5 6អញ្ចឹងកូនញុះអីដូចគ្នា ចា កូននេះក៏បានតម្លៃដែរអាយុ22 3ខែមួយវាជាង7 8 ពេញទាគេចិញ្ចឹមនៅតាមស្រុកស្រែទូចៗដល់ពេលនេះធំហ៎ អាហ្នឹងពូជទាតែវ៉ាន់នោះអាធំនោះអាមួយក្បាលខៀវនោះអាហ្នឹងឈ្មោលហ្នឹង ចាចង់ប៉ិនកងានអី ហ្នឹងហើយមួយ3គីឡូ3គីឡូកន្លះចិត្ត4គីឡូណាអាទូចនោះអាហ្នឹងទាពងនោះអាទូចនោះមិញណាផែនោះអាហ្នឹងទាពង ហុំមកពូអើយ មើលទៅចំនួនទាតិចពូហើយពងមួយថ្ងៃបានប៉ុន្មាននៅ អានេះសិតទាសម្រាប់ទុកពូជតាសម្រាប់ទុកពូជទេវាពងមកប្រាប់ពួកអាប្រភេទនោះអាហ្នឹងពងច្រើន ចា អញ្ចឹងយើងសិតកន្លែងនេះសិតតែពួកសម្រាប់យកធ្វើពូជអស់បើគេចង់បានច្រើនយើងអាចបង្កាត់ឲ្យគេបានណា ចា ពូមកពូទាកប៉ាឡើងពូធំឲ្យខុសល្អពូហើយចឹងវិធីការថែទាំក្នុងការចិញ្ចឹមនឹងវិញមិនដែរពូ ស្រួលចិញ្ចឹមទាវាស៊ីចំណីដូចតែមន់ដែរស៊ីស្រូវស៊ីបន្លែតកូនអីហ្នឹងស៊ីដូចអាបន្លែយើងលាយព្រឹកមិញអញ្ចឹងស៊ីដូចគ្នាហើយពងល្អហើយមើលបាមួយសិតអានេះចិញ្ចឹមតែ2ខែកន្លះ75ថ្ងៃហ្នឹង3គីឡូហើយពូជវាធំហ្នឹងបាទ តែមើលតើនេះធំមកពូ អាហ្នឹងបាអាហ្នឹង6គីឡូ5គីឡូ ចុះពូចិញ្ចឹមលក់មេវាហ្មងឬក៏លក់កូនណា គេច្រើនលក់កូនហ្នឹងនេះគេចង់បានកំងទៅដូចកូនក្នុងធុងមកអញ្ចឹងយើងផ្សំភ្ញាស់កូនទុកឲ្យភ្ញៀវគេកំងបានអត់អី តែមើលទៅទាកប៉ាអស់ពូដូចអត់សូវច្រើនដែរបើសិនជាកំងកូនមិនមានគ្រប់ឲ្យគេទៅ មានយើងមានកន្លែងចាំច្រើនជាងហ្នឹងទៀតគេកំងបានគេកំងកូនបានឲ្យតែកំងមុនណាសិតតែពូជអាធំហ្នឹងទាំងអស់អានេះពូជពីនាំចូលពីក្រៅមកមិនមែនពូជក្នុងស្រុកយើងទេណាយើងចាំតែ2ខែកន្លះ75ថ្ងៃហ្នឹងឈ្មោះឡើង4គីឡូហើយ បាទ នេះពេលវេលា អត់ដាក់តាំងលំអឲ្យគេដឹង អានេះក៏តាំងបង្ហាញគាត់ហើយតែយើងភ្ញាស់ដែរមានភ្ញាស់ដែរចាំតែមើលកូនមាននៅខាងក្នុងទូ ពូឃើញទាកប៉ាឡើងពូធំអញ្ចឹងអាចទងន់ធំបំផុតទងន់ប៉ុន្មានណាពូ អាបាធំនោះវា5គីឡូជាង76នោះអាធំឈ្មោះមើលមេមួយក៏3គីឡូជាងដែរ 5គីឡូជិត6គីឡូហើយឮថាអាទាកប៉ាហ្នឹងអាយុកាលវាច្រើនណាចាអាយុវាបានប្រហែលប៉ុន្មាន យើងទុកមេតែ2ឆ្នាំអីទុកមេបា2ឆ្នាំយើងដូរមេឡើងទុកហើយ បាទ វាសថយពងណា បាទពូ ពួកពូជនេះយើងចិញ្ចឹមតែ75ថ្ងៃស្មើនឹង2ខែកន្លះហ្នឹង គឺល្មមហ្មង ឈ្មោះវា3គីឡូកន្លះទៅ4គីឡូហើយឈ្មោះបើមេវិញក៏3គីឡូជាងដែរសិតតែពូជធំណាចិញ្ចឹមលឿនពេលជាងអាទាស្រុកយើងដោយសារវា ឃើញសត្វបាក់សីរបស់ពូស្អាតនេះប្លែកមែនតើជាពិសេសអាបាក់សីលំអផាសិនអីហ្នឹង ហ្នឹងល្អ អូខ្ញុំស្រឡាញ់ណាតែរៀងថ្លៃតិចគូមកគូឡើងនោះ$600ណោះ យកកូនវាទៅធូរថ្លៃអាមេអញ្ចឹងធំរៀងថ្លៃតិចហើយណាដោយសារពូជហ្នឹងយើងនាំចូលពីបរទេសមកវារៀងថ្លៃដែរដល់អញ្ចឹងយើងត្រូវលក់តាមតម្លៃហ្នឹងមិនមែនកើតនៅស្រុកយើងទេហ្នឹងយកពីគេមកទៅឆ្លងប្រទេសមកសេវាឆ្លងប្រទេសដឹងហើយអស់លុយច្រើនណាមកបានបង្កាត់មកយើងហ្នឹងវាអស់លុយច្រើនដែរដល់មន់យើងធម្មតាតម្លៃធូរឯអាហ្នឹងមិនសូវណាហ៊ានចិញ្ចឹមទេតែបើចិញ្ចឹមបានកាត់លុយ បាទ បាទកាប់លុយបាន តែពូខ្ញុំចង់សួរលោកពូជាចុងក្រោយតិចតើលោកពូលើកទឹកចិត្តចំពោះកសិករទាំងអស់ដែលគាត់ចង់ចិញ្ចឹមសត្វតើគួរចិញ្ចឹមសត្វមន់ពូជឬមន់ចុះសាច់ឬក៏ទាឬក៏កងានពូឬក៏មិនវិញ អាហ្នឹងតាមចំណងចំណូលចិត្តនិងតាមទីតាំងរបស់គាត់ដូចកន្លែងខ្លះគាត់មានទីដីទូអញ្ចឹងណាគាត់ចិញ្ចឹមសាច់មិនបានលក់ច្រើនក៏បានលក្ខណៈគ្រួសារដែរមានដីទូចមានដីធំគេពង្រីកធ្វើជាអាជីវកម្មខ្នាតតូចធំអញ្ចឹងហើយតែតាមតំបន់ហ្នឹងចាប់ដំបងគួរឲ្យគាត់ចាប់ពីមន់យកពូជសិនទៅ ពូជមន់ បាទពូជផលិតពូជមន់ខ្លួនឯងបានផលិតកូនខ្លួនឯងយើងមិនបាច់ទៅទិញក្រៅទេយើងមានពូជខ្លួនឯងយើងចិញ្ចឹមទៅចំណេញច្រើនបើយើងចាំតែទិញគេរហូតយើងខាត បាទ អញ្ចឹងយើងផលិតខ្លួនឯងបានមេចិញ្ចឹមដំបងពូចិញ្ចឹមតែមេពីរដែរ បាទ 12ឆ្នាំឥឡូវមេបានពូច្រើនឲ្យចេះបាត់ពិសោធន៍ចាំដាក់មន់ច្រើនកុំតន់អត់មានបាត់ពិសោធន៍ដាក់មន់រាប់រយមកមន់ងាប់អស់ខាតលុយច្រើនហើយ ចឹងយើងខាតលុយច្រើនយើងបាត់ពិសោធន៍របស់កាលណាយើងចិញ្ចឹមយកបាត់ពិសោធន៍សិនយើងចេះច្បាស់ហើយចាំយើងចិញ្ចឹមឲ្យច្រើនហ្មង បាទយើងចិញ្ចឹមខាតមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំមិនយឺតពេលទេសម្ផិតឲ្យយើងមានបាត់ពិសោធន៍យើងរកកន្លែងដីណាជួលគេដាក់ជាអាជីវកម្មឥឡូវរដ្ឋាភិបាលក៏លើកទឹកចិត្តអ្នកកសិករយើងចិញ្ចឹមសត្វហ្នឹងឲ្យបានច្រើនដែររដ្ឋាភិបាលជួយសម្បើមពីមុនដូចថាខ្វះទីផ្សារពីអីឥឡូវដូចសងកន្លែងពូរមន់លក់ឲ្យកសិករអត់បានទេ បាទខាងនេះគេមកជួយខាងអង្គការខាងអីហ្នឹងមកទិញទូភ្ញាស់ទៅទិញមន់ទូភ្ញាស់ក៏មានអីក៏មានដែរកន្លែងពូណាចង់កំងក៏បានទៅរឿងមករយៈនេះរឿងយូរតិចដោយសារតែជនច្រើនមួយខែជាង100 150មួយជាងធ្វើ5 10នាក់កំពុងតែធ្វើអត់តាន់ ត្រូវហើយដោយសារកន្លែងលោកពូមានពូជមន់ល្អ ហ្នឹងហើយគេមកទិញមន់ហើយគេមកទិញទូភ្ញាស់បានទូហើយលក់កូនឲ្យពូទិញយកវិញទៀតវល់ជុំទៀត អាជីវកម្មទៅមកទៅ វល់មួយចែកគ្នាចំណេញគាត់ចំណេញបានខ្លះយើងលក់វិញចំណេញបានខ្លះនិយាយទៅពូមានជាសហគមន៍ចងក្រងមកប្រមូលទាំងអស់គាត់ទិញទូទៅយើងប្រាប់ថាបើលក់អត់ដាច់កូនយកមកឲ្យពូវិញពូបើកលឿឲ្យរហូតហើយសិស្សមករៀនអញ្ចឹងដែររៀនចេះហើយយកទៅចិញ្ចឹមបើអត់មានទីផ្សារយកកូនមកឲ្យពូវិញឃើញព្រឹកមិញគឺយកមកហ្នឹងកូនសារហ្នឹងយកមន់មកពូថែចិញ្ចឹមទៅសម្រាប់ឲ្យកសិករណាដែលគាត់យកទៅចិញ្ចឹមចែកគ្នាចំណេញតិចតិចបាទ